chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn slime của mình ha. Slime của mình đã làm từ trước đến nay. Và bao giờ có thời gian rảnh thì mình sẽ dạy các bạn làm ha. Ok. Rồi, bây giờ là cái đầu tiên á. Đây là slime mình đang chơi các bạn ạ. Đây. Và cái đầu tiên là cái slime màu cam. Đây các bạn. Nhìn như thạch luôn là các bạn. Mình sẽ dở ra các bạn xem. Mình sẽ lấy các bạn xem ha. Ok. Các bạn nhìn này, như thạch luôn các bạn ạ. Nhìn như thạch luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ banh ra các bạn xem ha. Ok. Đây các bạn. Ôi. Rồi đây là slime các bạn. Nhìn rất là dẻo á các bạn. Ok. Đây. Các bạn cũng có thể nhìn thấy. Đợt này thì mình toàn phải đi học nên không có thời gian để dạy các bạn làm slime. Và video lần sau thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cái slime mà không cần dung dịch rơ miệng và không cần keo ha. Nếu các bạn muốn đó làm bằng cái gì thì các bạn có thể xem vào những video là sau. Đây các bạn, sang cái thứ hai ha các bạn. Đây cái thứ hai. Đây là cái thứ ba. Đây cái thứ hai đây các bạn. Các bạn cũng có thể nhìn thấy nó có màu hồng ha. Cái thứ nhất là nó có màu cam. Màu hồng rất rẻ nữa các bạn. Sờ rất sướng. Rồi. Sang cái thứ ba, đó là cái có màu xanh ha các bạn. Mình vừa mới làm ha các bạn. Đây các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy ra cho các bạn sờ nhé. Mình sẽ lấy ra cho các bạn xem. Mình nói nhầm. Mình nói nhầm ha. Sờ rất dẻo luôn các bạn. Đây các bạn. Rồi. Và tiếp theo là cái thứ ba ha các bạn. Cái thứ ba các bạn. Các bạn chờ mình một chút để mình để cho nó gọn. Cái thứ tư đây các bạn. Cái thứ tư mình làm thì có màu đất, màu xanh đất ha các bạn. Đây. Đây các bạn. Mình làm thì có màu xanh đất ra các bạn. Sờ rất dẻo luôn các bạn ạ. Đây các bạn cũng có thể thấy. Nhìn rất là dẻo các bạn. Đó. Nó có thể kéo dài được tới hơn mét ra các bạn. Cái này kéo dài rất là tốt. Tại vì mình làm lên nó nhiều nguyên liệu nên nó có thể kéo dài ha các bạn. Này. Đây cũng như là cái cuối cùng mà mình đã làm được. Nếu bạn nào thấy thích, hãy cho mình một like và nhớ đăng ký ở phía dưới. Nếu bạn muốn xem video tiếp theo của mình, không cần phải tìm, thì các bạn cũng có thể nhấn vào cái chuông để nó kêu cho các bạn ha. Bao giờ mình đăng thì nó sẽ kêu. Và các bạn hãy nhớ ủng hộ mình. Hãy đăng ký ở phía dưới ha. Bye bye các bạn.